tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Lần trước mình có một cái tập về cái gì nhỉ, mở hộp cái sản phẩm pin Kingma từ Hyper Store. Ngày nay chúng ta sẽ thử nghiệm cái viên pin của Kingma này so với cái pin chính hãng của GoPro Hero 8 Black như thế nào nhé. Đây, cái combo pin này của Kingma này đây, cho GoPro 567 Hero 8. 5678 là dùng chung một style pin nha anh em. Bộ này giá là khoảng 550.000, mình có áp mã giảm giá nữa cơ. Cái này còn được mã hòn xui, sau được giảm đến tận 10% nữa. Đây, hai cái viên Kingma này. Đó. Mỗi một viên này thì nó sẽ là giá là khoảng 240.000 đồng. Mình mua sale chỉ có 200.000 thôi. Đây là Kingma này. Anh em thấy cái nhãn hiệu của Kingma chưa? Hiện nay thì trên thị trường pin cho GoPro thì nó có rất nhiều loại luôn. Mình thấy đầu tiên là sẽ có pin bóc máy cũng có này. Rất nhiều bác bán pin bóc máy cũng của GoPro. Đây viên này. Viên này là viên zin theo máy. Thì giá của nó thì tầm khoảng là 450.000. Pin đi theo máy. Nói chung là một số shop thì khi anh em mua máy thì họ cũng có thể bán luôn cho anh em pin chính hãng đi theo. Pin tưởng GoPro sản xuất là khoảng 450.000. Như vậy một viên 200.000 này thì giá nó chỉ giảm bằng một nửa thôi. Tuy nhiên thì cái sự khác biệt giữa pin chính hãng và pin Kingma thì có rất nhiều sự khác biệt. Thứ nhất là về cái pin cho GoPro Hero 8 này thì nó sẽ hơi đặc dị một chút, thì nó hơi đặc trùng. Tức là nó sẽ có style màu xanh này. Thì cái pin GoPro 8 này thì theo như GoPro nói rằng chỉ khi nào anh em dùng pin zin của nó thì nó mới có những cái hiệu năng rất đặc biệt. Đặc biệt như nào thì thực sự mình cũng không biết. Mình thấy một số anh em bảo là dùng cái này thì nó sẽ sạc nhanh hơn và nó đỡ nóng hơn cái gì đấy. Nhưng mà quan trọng khi mình dùng pin thì mình cái thời lượng quay, chủ yếu mình mua GoPro về là quay phim, làm sao có thể lượng càng dài càng tốt, mượt mà nhất. Rồi em mình mở cho anh em xem thử một viên Kingma như thế nào. Đó. Người ta mua pin chủ yếu người ta dùng một thời gian dài được mà, không bị tụt nhanh, không bị sập nguồn các thứ ấy. Đây, một viên Kingma này. Khi anh em mua thì đây trong hộp nó này. Mặc dù đây là một cái nhãn hiệu, nói chung là anh em là chơi máy ảnh thì Kingma không phải là nhãn hiệu quá xa lạ. Đây là một cái hãng ở bên Trung Quốc chuyên sản xuất các cái pin replace thay thế, giá rất là rẻ, dùng chất lượng cũng khá là ok, không đến nỗi si đa lắm, dùng cũng tốt phết. Trước mình có pin Kingma dành cho máy ảnh Canon M50 dùng cũng được. Đây một viên Kingma. Đây anh em thấy này, cái viên Kingma này, nhưng mà Kingma cho Hero 567 nhá. Tại vì 8 thì nó vẫn dùng chung style pin với 567 mà. Đây anh em thấy này, cái size của nó gần như là như nhau, không có sự khác biệt gì. Cũng cực âm dương này, âm dương, có 4 chấu này. Dung lượng thì nó cũng y hệt như là cái viên GoPro chính hãng này thôi. Một viên pin dung lượng chính hãng của GoPro. Nói chung 567 nó cùng một spec với nhau. Đây, cũng đều dung lượng là 1220 mAh, thông số là 3,85V. Đấy 4,70W này. Đó. Cái viên này nó còn có ghi cả lô này, 13229 gì đó. Mã của nó đây 601. Đây là viên pin zin nhá, đi theo máy. Cái này nguyên siêu này. Đó, có logo của GoPro xanh đỏ. Còn Kingma thì sao? Kingma thì tất nhiên sẽ có logo của Kingma. Ở đây nó sẽ ghi là pin này dành đặc biệt cho đặc trùng cho GoPro. Thời lượng pin đây cũng 1200 mAh, thông số là 3,85V, 4,7Wh. Đó là một chút tổng quan về bên ngoài. Bây giờ mình sẽ cân đong đo đếm một chút. Đầu tiên là cầm thử. Mình thấy cái size của cái trọng lượng của pin Kingma này so với GoPro thì nó cũng ngang xem nhau, nặng ngang nhau anh ạ, không có khác bọt gì nhiều. Nhận trí là mình thấy cái Kingma nó còn nặng hơn cả cái pin GoPro zin này, nó nặng hơn. Không biết trong nó cho cái gì không. Bây giờ mình sẽ đo kiểm thử nhá. Để đo kiểm thử thì mình sẽ dùng một cái đồng hồ này. Đó, đồng hồ mình để nấc 20V. Chúng ta thử xem nào. Đầu tiên mình sẽ đo thử cái viên pin zin chính hãng trước.
là pin GoPro đây. Đấy, để cho dễ đo thì mình sẽ chọc một cái này vào đây anh em. Hơi khó đo nhỉ. Đấy, mình sẽ dùng cái này. Chọc này vào thì mới đo được âm dương anh em này. Rồi, mình sẽ đo thử nhá. Đó, nó báo là 4,88V. Một viên pin mới. Rồi, 4,88, mình sẽ thử với một viên kinh ma nhá. Cho anh em xem. Chúng ta thử một viên kinh ma xem dung lượng nó sẽ là bao nhiêu. Một viên kinh ma ở đây thì mình thấy rơi là nó khoảng 5,2V. Có thể là cái pin này nó đang nó chỉ còn 80% thôi. Cái viên này chắc nó còn cần 100%. Như vậy thì lên tới tận 5V. Rồi, và để sử dụng cái viên pin kinh ma này thì thứ nhất là anh em có thể là mình lắp vào máy để sạc trực tiếp trên máy luôn. Tại vì GoPro khi anh em mua thì nó sẽ không có sạc ngoài. Và để sạc pin cho GoPro thì anh em sẽ cắm trực tiếp vào cái cổng Type-C này. Mình sẽ sử dụng cái nguồn. Đây, cái này có thể bẻ hẳn ra này. Đó. Đây, có thể dùng cái cổng này. Đấy. Đây, mình sẽ cắm thử cho anh em một cái viên kinh ma như nào nhá. Mình sẽ sạc thử luôn cho anh em xem. Rồi. Đó. Khởi động lên này. Báo là 100% pin. Đó. 100% pin nhá. Tại sao là một viên nó là 4,88, một viên là 5,2V. Viên này là còn 100%, nó sẽ rơi vào khoảng 5V. Còn cái pin mà cái GoPro này chắc nó chỉ còn tầm khoảng 80 thôi. Mình đoán thế. Thử nhá. Ồ, như vậy cái pin GoPro này nó chỉ còn 81% thôi. Nên là cái dòng nó sẽ thấp hơn. 4,88 là cũng hợp lý thôi. Nói chung là khi mình sử dụng cái pin kinh ma này để quay thì mình thấy cái thời lượng của nó thì nó cũng không khác gì so với pin zin. Pin zin nếu anh em quay được khoảng là 1,5 tiếng đối với độ phân giải là 1080 và 30 fps thì cái kinh ma này nó sẽ quay được khoảng 1 tiếng 27 phút hoặc là 1 tiếng, nó cũng nhiều khi là mình thấy bằng nhau luôn anh ạ. Cũng 1,5 tiếng, không khác gì đâu. Và quan trọng là cái GoPro nó có thương hiệu của nó thôi. Đây này. Bật lên cho anh em này. Quay bình thường, máy mượt, không có vấn đề gì. Đây. Mình đang quay luôn bằng viên kinh ma này. Con GoPro 8 này thì bá đạo rồi. Chống rung siếc kinh. Đó. Đây, thời lượng quay đây. Mình đang để là 1080 60 fps. Và một cái viên này 100% sẽ quay được khoảng, đây mình đang dùng thể nhớ là 32GB. Chúng ta sẽ quay được khoảng 1 tiếng. Đó. Pin này thì 1,5 tiếng mới hết. Đó, thoải mái. Nhoe. Rồi. Về sạc pin thì mình sẽ dừng cái này. Về sạc pin chúng ta sẽ có hai cách sạc pin này. Thường là chúng ta sẽ phải mua kèm một cái sạc. Đây mình mua luôn cái sạc của kinh ma này. Cái sạc này nó rơi vào khoảng tầm là 165.000 anh em. Hoặc là nếu mà anh em muốn tiết kiệm không mua sạc thì mình sẽ sạc luôn cái này. Nhưng mà cái điều rất tiện xảy ra đó là khi anh em dùng viết hết cái viên này, mình lắp sang viên mới này thì cái viên này bắt buộc chúng ta phải sạc, đúng không? Mà nếu mà chúng ta không mua cái sạc giờ này thì chúng ta lại phải đợi cái hết. Mình phải cắm điện vào đây. Một là có thể dùng sạc dự phòng, vừa cắm vừa sạc, nhưng mà nó rất dễ là bị chai pin. Hoặc là chúng ta sẽ mua thêm một cái sạc này. Cái sạc này thì ở trên thị trường nó nhiều loại lắm. Anh em không bắt buộc anh em phải mua của kinh ma đâu. Mình có thể mua của Terasin hay là cái sạc gì đấy, miễn là nó cái khe này là nó là cái khe của GoPro 567 chẳng hạn, nó dùng chung cái khe này. Đó.
để cho anh em xem một cái sạc pin của Kingma nhá. Cái này trước mình có làm video review về cái sạc này rồi. Đây, anh em có thể cắm cái này vào đây. Đó, đây là pin zin nhá. Đây mình còn một viên nữa này, một viên thì đang lắp trong này. Đây, những cái viên này thì nó có ghi cả ngày tháng sản xuất ở đây trên này anh em này. Đây cái lô này là từ tháng 10 năm 19 đây. Đó. Và nó cũng có hộp viết đàng hoàng cho anh em có thể. Đây, hộp này thì không chống nước đâu anh em nhé, phải bảo quản kỹ vào. Nước mưa ngấm vào nó cháy pin đấy. Tốt nhất là mình có thể dùng luôn cái túi này bọc bên ngoài, hoặc là mình mua những hộp đặc trùng đựng GoPro chẳng hạn. Đó. Đây mình sẽ sạc thử cho anh em xem như thế nào. Để sạc này đơn giản lắm, anh em chỉ cần để thử sạc cho cái pin Kingma này thì mình sẽ sử dụng cái sạc là Basius. Cái Basius này nó có đặc điểm là nó có hiển thị được thông số dòng điện ở đây, chúng ta sẽ đỡ phải dùng đồng hồ đo. Rồi. Đấy, nó sẽ báo được nguồn điện và nguồn sạc. Rồi, mình sẽ cắm thử nhá. Đây, ví dụ đây mình có một viên Kingma, một viên GoPro. Đây, thử cho anh em này. Bây giờ mình sẽ sạc thử cái viên GoPro zin này nhá, xem cái dòng của nó là bao nhiêu để thuận chiều cho anh em dễ nhìn. Đó, 5V này. Bây giờ mình sẽ cắm vào này. Nó có hai cổng đấy, một tai C, một cổng sạc thường. Nó sẽ báo một màu đỏ thì đang sạc, thông số của nó đang sạc này. Nó sẽ sạc là 0,6A, 5V, 0,6A. Đó. Rồi, thử nhá. Như vậy ở đây thì nó sẽ sạc là cũng 0,6A luôn. Đó, nhìn thấy không? Kingma nhá. Đây, 0,6A. Như vậy thì cái thông số sạc của hai viên này thì như nhau. Rồi, bây giờ mình sẽ nói về hiệu năng. Hiệu năng khi mà mình test với cái viên GoPro zin này thì tất nhiên là zin nó sẽ là cái chuẩn mực luôn. Nhưng mà với viên Kingma này, khi mình lắp thử, mình quay thử 4K thì mình thấy rằng cái này nó cũng giống như là cái viên zin này. Quay thì công nhận thì máy nó rất là nóng luôn anh ạ. Nó nóng từ trong máy rồi nó nóng đến ra pin. Đây mình còn đang không lắp cái nắp cover này, cực kỳ rất là nóng luôn. Đó, nó là cái đặc điểm của GoPro. Cái này nếu mà anh em là quay dưới nước, dùng thêm cái nắp cover ấy, thật sự thì nó rất là nóng luôn anh ạ, cầm bỏng tay luôn này. Đó, máy rất là nóng. 4K mà nó sẽ phải gồng khá nhiều luôn. Đó. Đây, mình sẽ tắt cho anh em xem này. Cái pin của nó rất nóng luôn. Rồi, cầm bỏng tay luôn đấy anh em ạ. Đây, rất nóng. Pin GoPro, pin của Kingma rất là nóng. Nhưng mà cái thời gian sạc của viên này thì nó khá là chậm. Trước mình có test thử sạc cả hai viên này thì sạc đầy một viên chúng ta sẽ mất khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ. Mặc dù pin này nó chỉ có dung lượng là 120 mAh thôi, 1220. Và cái sạc này thì nó đẩy được dòng ra là 750. Rồi ở đây mình sẽ thử với cả hai viên cho anh em xem. Đây là đều là hai viên Kingma này. Đó, hai viên Kingma. Chúng ta xem là cái thông số sạc của cái này như thế nào nhá. Mình sẽ tiếp tục dùng cái sạc của Basius. Đó, có hiển thị dòng điện. Chúng ta sẽ cắm vào nhá. Đây, hai đèn này đang báo đỏ. Như vậy nó sẽ sạc tới là 5V và 0,9A rồi anh em ạ. 0,9A. 0,9A thì mỗi cái nó sẽ sạc là 450A. Đó. Đấy, với một cái bộ sơ cua như này, chúng ta dùng một viên zin chính hãng này
2 viên King Mai như này thì mình nghĩ rằng hoàn toàn đủ cho anh em có thể sử dụng GoPro quay nguyên một ngày. Chúng ta cứ thể sử dụng đơn giản thôi. Dùng viên này hết, chúng ta lắp viên này vào, chúng ta sẽ cắm luôn cái viên vừa hết vào đây. Tại vì cái nguyên lý của cái bộ sạc này là cái nào đầy thì nó sẽ không sạc nhồi vào nữa, còn cái nào nó thiếu thì nó sẽ đẩy sạc vào. Chúng ta chỉ cần đúng một viên pin dự phòng như này là có thể chơi được hết rồi. Đây. Ở đây mình sử dụng một viên pin khoảng là 10.000 mAh Xiaomi Gen 2. Đó. Như vậy một cái viên này có thể sạc được cho khoảng là 10 viên như này. Cái này mình chơi được như này, sạc cho 3 lần, trôi nhòe. Cảm nhận nó như này thôi. Đó. Các bạn để trong túi. Đó. Là có thể sạc GoPro nguyên cả ngày. Còn nếu trong trường hợp mà anh em bí quá mà không có pin như này thì có thể cắm trực tiếp sạc dự phòng cổng Type-C vào GoPro là mình có thể dùng được. Đây, hỏi như này. GoPro có hỗ trợ chúng ta là cắm trực tiếp luôn từ pin dự phòng. Anh em thấy không? GoPro không cần dùng pin nhá, mà chúng ta vẫn có thể dùng được trực tiếp luôn. Đó là cái tính năng rất hay của GoPro anh em. Không cần pin, mình chỉ cắm trực tiếp từ nguồn điện sạc dự phòng hoặc là điện này vào là mình có thể sử dụng luôn được GoPro. Những cái tính năng rất hay của GoPro luôn anh em ạ. Là có thể sạc nhòe. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay thì mình cũng đã chia sẻ với anh em về viên pin Kingsmart để dùng cho GoPro Hero 8 Black, cũng như là những chúng ta cũng đã thử nghiệm đo kiểm thử với cái sạc cái pin Kingsmart này. Mình đánh giá rằng với cái viên Kingsmart này chất lượng của nó thật sự thì không so kém với pin chính hãng là bao nhiêu. Nó cũng phải là 19 một 10, có khi là 10 luôn anh em. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe, ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo. Mình sẽ chia sẻ thêm các vấn đề về GoPro các video tiếp theo. Xin chào, gặp lại.